Hello mọi người, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh YouTube của mình nha. Thì ngày hôm nay ở ngoài trời ở Texas nó hơi lạnh lạnh một tí, nhưng mà mình đang ngồi ở ngoài để làm chi? Để chia sẻ một cái kinh nghiệm và một cái nói chung là một cái gì mà mình đã trải qua rồi thì mình sẽ chia sẻ với các bạn, đặc biệt là cho những người mà mới qua Mỹ. Thì ở Mỹ thì các bạn luôn đặt câu hỏi trong đầu là mình có nên mua xe mới hoặc là xe cũ, đúng không? Thì xe mới thì nó sẽ có cái lợi của xe mới, và khi mà mình mua xe cũ thì nó cũng có cái lợi của xe cũ mọi người. Thì đối với cái thị trường mà xe cũ á, đây hiện tại bây giờ mình đang, để mình quay cái này cho các bạn coi nhé. Đây các bạn, đây là một chiếc xe mà mình mới mua đây. Đây là chiếc Jeep Gladiator đời 2022, và bên đây của mình là chiếc minivan của Honda đời 2021, và bên kia nữa là một chiếc, đây còn một chiếc ngoài này nữa đây. Chiếc ngoài này là chiếc RAV4 của Toyota đời 2024 cả nhà. Thằng này là Hyper. Còn đây là một chiếc nữa đây, cũng là Toyota Prius. Chiếc Toyota này nè là chiếc xe cũ. Còn ba chiếc lúc nãy, chiếc này và cái chiếc Jeep này và chiếc Jeep này và chiếc Honda này đều là xe mới hết. Ba chiếc này là mình mua mới hết. Còn chiếc này là chiếc của ông mới mua chiếc xe cũ đây. Mọi người đoán thử chiếc này là bao nhiêu tiền? Khó đoán đúng không? Đối với xe cũ, thị trường xe cũ ở Mỹ thì nói chung là nó rẻ thôi, không có mắc thôi cả nhà. Đây, nhưng mà đằng trước thì nó hơi te tua một tí, đằng sau thì nó ok, nhưng mà đằng trước thì hơi te tua một tí. Và kiến cũng bị nứt. Đấy mọi người thấy không? Kiến bị nứt, và bên hông này cũng đã từng bị va chạm. Nhưng mà nói chung con này máy móc thì còn chạy ok. Con này mà đổ xăng thì chạy 2 tuần lễ vẫn chưa hết xăng nha cả nhà, vì nó cũng là Hyper. Còn con này thì nó cũng có chế độ Hyper, của chiếc Jeep của mình cũng có chế độ Hyper. Con Honda này cũng có chế độ Hyper. Đó, thì khi mà mình đậu đèn xanh đèn đỏ thì nó sẽ tự động tắt. Chiếc này là đời mình mua brand new luôn, nhưng mà bà xã mình chạy nè bị thông tà le hết. Tại vì phụ nữ mà các bạn, khi mà chạy minivan thì nó sẽ dài hơn chiếc xe bình thường, cho nên khó có thể chạy được mà kỹ càng được chiếc xe minivan lắm. Đấy, thì ok, quay lại chủ đề là mình nên đặt câu hỏi là mình nên mua xe mới hoặc là xe cũ bên kia. Chiếc xe cũ bên kia mọi người có đoán được giá là bao nhiêu không? Chiếc đó mua chỉ với 2.000 đô, là tương đương khoảng 60 triệu tiền Việt Nam mình. 2.000 đô chiếc xe này á các bạn. Đấy, 2.000 đô mà vẫn chạy phà phà, không bị gì hết, không bị nổi đèn, không bị chạy nhớ, cũng không bị gì hết, chạy rất là im. 2.000 đô. Còn chiếc này là gần, tính tất cả các chi phí luôn thì là gần 60.000 là chiếc này. Đó, chiếc này là gần 60.000. Còn chiếc minivan này là 36.000. Này là mình nói con số chẵn thôi nha, mình chưa tính thế má gì đâu, mình nói số chẵn thôi. Còn con kia là cũng 47.000. 47.000 con kia cũng vừa mới lấy luôn. Đó, thì đối với các bạn thì các bạn nghĩ là các bạn nên mua xe gì? Mua xe cũ hay là mua xe mới? Cái câu hỏi đó thì nói chung là nó hơi khó đúng không cả nhà? Nhưng mà đối với bản thân mình á, thì mình nghĩ cũng tùy theo khả năng của mỗi người. Khi mà các bạn đó là sẽ cũng tùy theo khả năng của mỗi người. Khi mà các bạn mua một chiếc xe thì nếu như các bạn có kinh tế khá giả thì các bạn có thể mua một chiếc xe mới để đi. Còn nếu như mà các bạn vừa mới qua Mỹ mà kinh tế mình vẫn chưa đầy đủ thì các bạn có thể mua xe cũ. Nhưng mà xe cũ thì nó có hai loại xe cũ. Một xe cũ là chúng ta mua trong dealer, và một xe cũ nữa là chúng ta mua ở bên ngoài trên Facebook, hoặc là họ bán ở ngoài đường, họ treo bảng bán xe. Đó là hai cách để chúng ta mua xe cũ. Thì mua xe cũ thì mỗi một cái tiểu bang nó đều có một cái lực của xe cũ khác nhau, cho nên các bạn phải tìm hiểu cho kỹ trước khi các bạn mua nhé. Đối với xe cũ á, thì khi mà mình mua xe cũ mà các bạn mua ở trong dealer thì họ đã qua kiểm tra chất lượng của chiếc xe. Đặc biệt là nếu mà các bạn mua xe cũ mà tầm giá trung bình mà có thể chạy yên ổn mà không bị gì, thì mình khuyên các bạn là nên mua xe ở CarMax đi. Tại vì CarMax á, nó được cái lợi cái là họ, khi mà họ mua xe, họ đã đem vô họ check, họ kiểm tra tất cả hết, và trong vòng
mình nhớ không nhầm là 14 ngày. Mà nếu như mà xe mình bị cái gì mình có thể đem lại để đổi xe khác, nhưng mà các bạn chạy dưới 1.000 mai thì các bạn thể đổi trả lại chiếc xe đó. Còn những hãng khác thì không được. Thì khi mà các bạn mua xe cũ như vậy á, xe cũ mà để gọi là chạy được á, mà không bị trục trặc quá nhiều á, thì mình nghĩ là tầm khoảng 7.000 đô trở lên thì các bạn có thể mua được một chiếc xe cũ ở trong Carmax. Còn nếu mà dưới 7.000 á, thì phải mua xe bên ngoài thôi. Nhưng mà xe bên ngoài thì nó sẽ không bảo đảm vì các bạn, nếu mà các bạn không có kinh nghiệm check và kiểm tra xe á, thì nó sẽ rất là phiền phức. Là tại vì mình không biết kiểm tra xe mà mình mua về xe bị này bị kia, hư hỏng này hư hỏng nọ, thì cái chi phí mà để sửa cái xe đó nó rất là mắc. Còn nếu như mà bạn nào mà ở Mỹ mà đã có kinh nghiệm sửa xe rồi, hoặc là có biết coi xe, hoặc là những chiếc xe mà các bạn mua về mà nó bị hư á, các bạn có thể sửa được chính bản thân mình sửa, thì ok, cái đó thì các bạn có thể mua xe cũ để các bạn dùng. Mua xe cũ dưới 5.000, 3.000 giống như mình, chiếc xe đó 2.000 đô. Nhưng mà được cái là chiếc xe 2.000 này nó không bị gì. Nó chỉ lúc đầu thì nó chỉ bị báo cái đèn check engine, kiểm tra máy. Nhưng mà sau đó thì mình đã dùng cái hệ thống để kiểm tra lại thì nó không bị gì và cái đèn nó đã bị tắt. Đó thì tùy theo kinh nghiệm của các bạn thôi. Nếu như mà các bạn mà có biết được mà cách sửa xe á, thì các bạn có thể mua xe cũ, nó sẽ dễ dàng hơn cho các bạn. Còn nếu như mà các bạn không biết sửa xe á, thì mình khuyên các bạn là nên mua một chiếc xe mà giá trị ok một tí để các bạn chạy. Nhưng mà không nhất thiết là các bạn phải mua xe mới đâu. Tại vì xe mới thì nói chung là chi phí rất là nhiều. Xe mới thì các bạn chỉ ra họ check kiểm tra cái income của mình, cái thu nhập của mình và cái điểm uy tín của mình, credit, thì mình có thể mua chiếc xe rồi thì mình có thể down vô 1.000 đô hoặc 2.000 đô tùy theo khả năng của mỗi người. Nhưng mà cái chấm thì cũng tùy theo cái điểm credit của các bạn, thì họ sẽ cho chấm cái tiền lời nó khác nhau. Còn khi mà các bạn mua thì các bạn có thể canh vào những cái thời điểm mà họ on sale, hoặc là những cái điểm mà lễ lộc đó thì họ có 0%, tức là tiền lời 0%, hoặc là 2.99 hoặc là 1.99, thì lúc đó các bạn có thể mua được rẻ hơn các bạn. Đối với chiếc xe xe van này, hôm rồi mình mua chiếc xe van này thì mình được một cái lợi là 0 chấm nè. Con này là 0 chấm là quất ngay lập tức, không cần hỏi nhiều, tại vì mình không có bị trả tiền lời. Còn đối với chiếc xe khác mà mình mua, chiếc xe Jeep này mình mua thì nó tầm khoảng hôm rồi mình nhớ không nhầm là gần 5 chấm thì phải. Đó thì tùy theo chiếc xe các bạn mua. Ở Mỹ các bạn nên nhớ một điều, mua xe không ai mà trả hết cả. Đó là một cái kinh nghiệm của một cái người Mỹ, họ mua xe. Khi mà các bạn mua, các bạn cứ trả góp, các bạn không cần họ cho mình trả góp thì mình cứ trả góp, mình không cần phải bỏ tiền túi mình một đống ra để mua chiếc xe. Đó, cái đó là cái vấn đề mà ở Mỹ ai mua xe cũng trả góp hết là như vậy. Ok, quay lại vấn đề xe cũ xe mới đi. Ok, nếu như mà các bạn nghĩ mà các bạn có kinh phí, có cái chuẩn mà nói chung là gọi là cái thu nhập của mình á đầy đủ hoặc là dư dả, thì các bạn có thể mua xe mới để các bạn chạy thì nó sẽ an tâm hơn, vì nó có bảo hành. Đấy, thì có những xe là bảo hành từ đến 100.000 mai là đó. Các bạn có thể canh vô những chiếc xe mà có bảo hành 100.000 mai để các bạn mua, để các bạn chạy được 100.000 mai nó vẫn còn bảo hành. Còn những chiếc xe mà cũ mua bên ngoài mà dưới 2.000, thậm chí có cả chiếc xe 500 đô nữa nha các bạn, không phải không có đâu. Nhưng mà đòi hỏi các bạn có biết sửa hay không. Đó, đòi hỏi các bạn có biết sửa chữa, hoặc các bạn có biết là kiểm tra máy móc hay không, thì các bạn có thể mua xe cũ. Quá cũ nha, mình đang gọi là chiếc xe quá cũ. Còn chiếc xe mà nói chung mà chạy được là tầm 7.000 trở lên là mình nghĩ là chạy ok rồi. Thì những cái giá 7.000 trở lên thì các bạn phải mua ở trong dealer đi cho nó chắc chắn. Có những dealer họ có thể bảo hành được xe cũ cho mình nữa. Nhưng mà nếu mà vô Carmax á, thì mình nghĩ là nó không giá 7.000 đâu. Carmax là tầm khoảng 10.000 đổ lên chứ không dưới 7.000. Nhưng mà ngược lại những chiếc xe trong Carmax thì đã được kiểm tra chất lượng bảo đảm hết rồi. Cho nên và một điều nữa quan trọng là khi mà mình mua xe trong Carmax là không được trả giá nha cả nhà. Không được trả giá. Cái giá họ đưa ra như thế nào là họ bán như thế ấy, chứ họ không có bớt xuống cho mình đâu. Khỏi trả giá mất công lắm. Cho nên khi mà mình mua Carmax thì bắt buộc là mình phải chịu cái giá đó. Nhưng mà cái giá của họ thì nói chung là cũng tương đối chuẩn theo thị trường rồi, không quá cao đâu. Nếu có cao hơn tí thì cũng ok, là tại vì họ đã kiểm tra chất lượng chiếc xe cho mình rồi. Đó thì qua những cái gì mà mình chia sẻ thì các bạn nghĩ sao? Nên mua xe mới hay mua xe cũ?
Nhưng mà mua xe mới hay mua xe cũ đó là cái quyền quyết định của mọi người, chứ ở đây là mình chỉ ý kiến cá nhân của bản thân mình thôi. Nhưng mà mình riêng ý kiến bản thân của mình á, mình biết sửa xe thì mình có thể mua xe cũ để mình chạy. Vì thứ nhất xe cũ nó quá rẻ, chi phí sửa chữa cũng không quá mắc. Còn một điều nữa mình quên nói với các bạn là khi mà các bạn đi xe cũ, bảo hiểm lúc nào nó cũng rẻ hơn là chiếc xe mới. Đấy, bảo hiểm lúc nào cũng rẻ hơn chiếc xe mới. Nhưng mà về cái phần bảo hiểm của xe thì mình sẽ nói sau đi. Hôm nay mình chỉ nói về chiếc xe cũ và xe mới thôi. Thì khi mà các bạn mua xe thì các bạn nghĩ các bạn sẽ mua xe gì? Xe cũ hoặc xe mới? Nếu như mà các bạn biết thêm cái kinh nghiệm về xe cũ xe mới nữa thì các bạn có thể comment bên dưới giúp mình nhé. Ai chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha cả nhà, để mình có thêm những cái động lực để ra nhiều video để chia sẻ cho mọi người thêm nữa. Ok, thì đây mình sẽ quay lại một lần nữa cho các bạn coi. Đây là chiếc xe Jeep mình mua đây. Thì ai thích xe Jeep thì có thể comment bên dưới giúp mình nha, có thể lập một cái hội xe Jeep luôn. Đây là chiếc xe Jeep đây. Chiếc này là mình ưng ý nhất. Mình đã thay đổi rất là nhiều xe rồi, nhưng mà chiếc này là chiếc ưng ý nhất của mình. Còn chiếc này là để dành cho gia đình đi xa thì nó rất là thuận lợi và thuận tiện. Còn chiếc kia là giá 2.000 đô để chạy vòng vòng trong khu vực này. Cũng có thể đi xa được nếu như mà các bạn có thể kiểm tra chiếc xe, bảo đảm chất lượng của chiếc xe rồi các bạn có thể đi xa được. Còn chiếc kia là chiếc Toyota 2024. Chiếc này không phải của mình, chiếc này của bà chị, bà mới mua. Thì chiếc này là cũng all wheel drive, tức là lái bánh trước và bánh sau luôn. Đấy cả nhà, thấy không? Bánh trước và bánh sau luôn. Thì chiếc này là ra cửa luôn là 47.000 nè. Nhưng mà có một cái điều mình không thích nè các bạn, thấy không? Cái phuộc nè, tự nhiên cái phuộc màu xanh là thấy là không ưa rồi. Nhưng mà chiếc xe thì nói chung chiếc này thì chạy sẽ ít tốn xăng hơn. Ok, thì thôi video này mình sẽ tạm dừng ở đây nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nếu các bạn thích video của mình thì đừng quên ấn like và đặc biệt là share cho nhiều người cùng xem nha cả nhà. Ai chưa đăng ký kênh nhớ đăng ký kênh, bấm cái nút subscribe, đăng ký kênh bên dưới ủng hộ mình nha cả nhà. Ok, thì bây giờ mình sẽ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.